Vâng, xin chào tất cả mọi người đến với kênh mua bán ô tô cũ của em Đức Vũ Ô tô Hải Phòng. Bên em chuyên mua bán trao đổi ký gửi tất cả loại xe từ 2 chỗ, 16 chỗ và khuôn tiền từ 100 triệu đồng đến 600 triệu đồng. Ngày mai đây em xin giới thiệu cho tất cả anh chị em cùng mọi người một mẫu xe gia đình, form dáng rất là đẹp, thể thao, sang trọng lịch sự. Mẫu Raiuru Lacetti CX phiên bản 1.6, phiên bản đủ nhất nhé, phiên bản đủ nhất, cửa sở trôi, đều start tốt. Đây, mang trong mình biển số Hải Phòng, biển số rất là đẹp, 15A 35111 Tam Hoa. Một con xe rất là đẹp nhé, trông rất là thể thao, form dáng rất là thể thao, trẻ trung, năng động. Một con xe số tự động thì phù hợp với đại đa số người sử dụng. Đây, một con xe màu đen thì rất là sạch nhé. Ngoại thất trông rất là bắt mắt. Đây, cúp đèn hậu. Na răng thì to hơn tất cả các phân khúc cùng đời nhé. Na răng 5 chấu 10, chắc là 10 con này phải 15 16 inch gì đấy. Đây. Đây 17 inch. To hơn. To hơn Civic, to hơn Vios, to hơn tất cả. Đây. Na răng thâm 5 chấu R17, 4 lốp mới. Đèn pha không cấn đục, không hố đọng. Đây. Cản trước thì mạ chrome. Đây. Biểu tượng mạ chrome, cản trước trông rất là thể thao, trông rất là sang trọng nhé. Đèn sương mù thì đây, 2 chiếc đèn sương mù, đèn vi nhé, sáng lắm ạ. Buổi tối thì rất là sáng. Thì em xin vào phần nội thất của chiếc xe cho tất cả quý vị các bạn cùng theo dõi. Đây, khiển từ xa, chốt an toàn nhé. Đây. Nội thất da phối màu đây là màu gọi là màu cà phê đi, màu cà phê và đen. Gương kính chỉnh điện 100%, cụp xòe. Đây, gương kính chỉnh điện, cụp xòe. Với con xe thì trang bị rất nhiều công nghệ như là đây, rảnh tay nhé, vô lăng tích hợp, vô lăng gật gù 3 chấu, đầu CD 6 đĩa nhé, đầu CD 6 đĩa tích hợp đây, đầu CD 6 đĩa và số tự động. Đây có cả sấy ghế luôn, sấy ghế hai bên. Đây, trang bị 2 bóng khí an toàn, 2 bóng khí cho người đằng trước thôi. Cam lùi. Con xe này vẫn giữ được cái độ nguyên bản, cái đầu CD nguyên bản của nó, không có cam, nên là chủ xe đã độ lên rồi, chủ xe đã độ lên cái cam lùi đằng trước, rất là an toàn. Đây, gương chống chói ban đêm nhé. Trần nỉ nguyên bản, đây, trần nỉ nguyên bản trông rất là sạch sẽ. Đây, cửa sổ trời, mọi cái option này hoạt động hoàn hảo. Một mẫu xe đến từ Hàn Quốc. Đây. Đề lỗ start top, em xin bật. Một con xe mới chạy được 10 vạn km thôi. Đây em xin nổ máy nhé. Ui rồi, một bầu trời công nghệ. Đây. Rất là nhiều công nghệ trên xe. Em đi về phần hàng ghế sau nhé. Hàng ghế sau đây vẫn là cái phong cách phối màu như vậy thôi, lâu cà phê và đen. Ghế thì không nhào nát. Đây. Hệ thống loa đây,
Hệ thống loa 4 cánh, âm thanh rất là hay. Em sẽ mở phần cốp xe cho tất cả quý vị các bạn theo dõi nhé. Đây, em xin đề máy và mở phần khoan động cơ nhé. Tích hợp rất nhiều công nghệ này. Con là khối ổ chiếc xe đây. Chiếc xe thì mang cho mình động cơ 1.6 thôi, rất là tiết kiệm nhiên liệu nhé. Anh quanh đâu đó tầm 8 lít, 8 lít rưỡi rồi đấy. Thì cái mẫu xe này thì sao nó lượng tiêu thụ nhiên liệu thì tầm đấy, tại vì cái thân của con xe Lacetti Series kia nó rất là đầm chắc, rất là dày dặn hơn, làm vai ớt hơn Cerato, hơn những cái mẫu xe của phân khúc nhé. Đây, động cơ đây. Động cơ thì không xỉ dầu nhớt, không khô đoan. Máy nổ êm, không rung giật. Đèn thì chủ xe nó độ lên đèn nét rồi, giờ em mới nhận ra. Đây, đèn nét nhé. Vâng, vừa rồi em đã giới thiệu qua về mẫu xe Series cho tất cả quý vị các bạn cùng theo dõi rồi. Một mẫu xe sedan 2 đầu, kiểu dáng form dáng rất là thể thao lịch sự. Phiên bản 1.6 máy xăng số tự động. Đây, trang bị rất nhiều công nghệ như bóng khí an toàn này, vô lăng tích hợp, phanh ABS, cân bằng điện tử nhé, hệ thống phanh điện tử rất là an toàn. Thì mẫu xe này Đức Vũ Auto đang giao bán với giá là 268 triệu đồng cho con Series đời 2010 này. Thì vậy thì tất cả các quý vị và các bạn nếu thấy chiếc xe này phù hợp với nhu cầu bản thân, gia đình, người thân thì hãy liên hệ với em Đức Vũ Auto. Số điện thoại của em là 0909991859. Và chiếc xe này bên em cũng cam kết với tất cả quý vị các bạn là không lỗi lầm nhé. Chiếc xe không lỗi, kèo cột nguyên bản còn nguyên bản hoàn toàn. Gầm thì không mối mọt gì cả. Xe sẵn đi, sẵn sử dụng thôi, không phải sửa chữa gì thêm. Tất cả quý vị ở xa thì bên em sẽ bao rút hồ sơ nhé, bao rút hồ sơ cho tất cả quý vị các bạn về chỉ việc sang tên đủ chủ, đóng thuế sang tên đủ chủ thôi. Vâng, em cũng xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi video của em, luôn đồng hành cùng Đức Vũ Auto trong suốt thời gian qua. Thì nếu quý vị xem video thấy hay, hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh. Cho em xin một lượt đăng ký kênh, một lượt chia sẻ để ủng hộ Đức Vũ Auto, để em có động lực làm những video tiếp theo để ủng hộ tất cả quý vị các bạn. Đấy. Vâng, em cũng xin kết thúc video tại đây. Hẹn gặp lại quý vị các bạn trong những video mới nhất. Vâng, em xin cảm ơn.